Hi, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình. Thì kênh YouTube này được lập ra để chia sẻ về cuộc sống của gia đình mình ở một đất nước Nam Mỹ, Panama. Khi mà mình thông báo với gia đình và bạn bè mình về việc gia đình mình sẽ chuyển đến Panama, chồng mình và con mình, thì mình đều nhận được một câu hỏi duy nhất, đó là tại sao lại là Panama. Tại vì mình là người Việt Nam, chồng mình là người Canada, thì nếu như mình muốn sinh sống ở một nước nào đó thì tại sao không phải là Canada mà là Panama. Mình phải kể đến cái gì xảy ra để mà đưa đến cái gia đình mình cái sự lựa chọn chuyển đến một cái đất nước khác. Thì Covid là một trong những cái lý do lớn nhất mà để tụi mình dẫn đến quyết định như thế này. Thì vào tháng 7, Covid ở Việt Nam nó khá là nghiêm trọng, có rất nhiều ca nhiễm, rồi gần như là bị lockdown, giãn cách rất là lâu. Thì gia đình mình có một em bé nhỏ 3 tuổi, thì mình cảm thấy rất là tệ nếu như để một đứa con nít đang phát triển ở trong nhà và không có cơ hội đi ra ngoài để gần gũi với thiên nhiên hoặc là đi chơi, đi du lịch. Cho nên mình và chồng mình đã bàn đến việc đi về lại Canada. Khi đến Canada thì mình và chồng mình đã ở Canada 3 tháng, và mình đã phát hiện ra là Canada rất là xinh đẹp, con người thân thiện, cái thiên nhiên của nó rất là hùng vĩ, không thể nào mà dùng từ ngữ để có thể tả chính xác được. Nhưng có một điều mà mình với chồng mình không muốn ở Canada, đó là mọi người mình quen biết ở Canada đều đi làm giờ văn phòng từ 9 tới 5 giờ, thì không có ai rảnh trong tuần hết, và mọi người đều rảnh hầu hết là cuối tuần. Còn cuối tuần thì đi ra ngoài, đi nhà hàng, đi quán ăn, đi cà phê rất là đông đúc. Cho nên mình cảm thấy cái lối sống đó không có phù hợp với gia đình mình. Tại vì gia đình mình là làm việc online thì rất là tự chủ về giờ giấc hoặc là địa điểm làm việc, hầu như có thể đi bất cứ đâu. Thì cái quyết định ở Canada một vài năm có thể là không khả thi, cho nên tụi mình đã quyết định tìm đến một đất nước thứ ba. Và mình chưa bao giờ đến châu Mỹ, kể cả chồng mình cũng chưa bao giờ đến châu Mỹ, thì mình cảm thấy châu Mỹ là một cái gì đó nó rất là khác so với những cái văn hóa mà mình đã từng trải nghiệm. Thì khi mà tụi mình tìm hiểu thì Panama nó đã ở trong cái danh sách mà mình nghĩ là sẽ có thể đến thăm hoặc là sẽ có thể chuyển đến. Cho những ai chưa biết thì Panama là một thành phố ở Nam Mỹ. Trước khi mà mình qua đây thì mình không có biết Nam Mỹ là có những nước nào nữa. Tại vì trước khi đó mình còn nghĩ Mexico là Nam Mỹ, nhưng mà khi qua đến đây rồi thì mình mới biết là Mexico ở Trung Mỹ, Central America, còn Nam Mỹ là khác nữa. Nam Mỹ là Panama, Costa Rica, Venezuela, Colombia. Mình học rất là ngon địa lý cho nên cũng không bất ngờ, nhưng mà mình cũng hơi sốc. Tại vì không ngờ địa lý của mình lại tệ như vậy. Thì khi mà bạn bè mình hỏi là tại sao lại là Panama, thì khi mà mình ở Việt Nam hoặc là ở Canada mình không thể nào đưa ra lý do được là tại sao. Nhưng mà khi mà mình đến Panama rồi thì mình lại nghĩ là tại sao không. Mình biết chắc chắn là nếu như khi mà
mình chuyển đến một đất nước thứ ba, và nếu như cái đất nước đó là Hàn Quốc hoặc là một đất nước nào đó ở châu Âu hoặc là thậm chí là Mexico thì người ta sẽ không có hỏi nhiều đâu. Người ta cool, hoặc là yeah, nice. Nhưng mà khi mà mình chuyển đến Panama thì mình nhận được rất nhiều câu hỏi tại sao là Panama. Trước khi mà mình đến Panama thì mình không có tìm hiểu nhiều lắm, tại vì mình chỉ có nghĩ là đó chỉ là cái kế hoạch backup thôi, đó là kế hoạch dự phòng thôi. Chứ mình không bao giờ hình dung được là mình sẽ chuyển đến Panama, cho nên mình không có, thậm chí không có hứng thú để tìm hiểu. Thì trong đầu mình chỉ nghĩ là Nam Mỹ là một đất nước, Nam Mỹ là một khu vực khá là nhiều bạo động và nó không có phát triển lắm. Đó là cái suy nghĩ phiến diện của mình trước khi mình đến. Nó phát triển rất nhiều nó phát triển hơn rất nhiều so với mà những gì mà mình tưởng tượng. Nếu như mà để miêu tả một cách chính xác từ cái trải nghiệm cá nhân của mình thì Panama nó giống như là một thành phố mà mix giữa Singapore và Panama. Thì nó ở giữa hai cái đó, sẽ có những cái khu nó rất là phát triển, nó có tàu điện ngầm, có xe bus, rồi có nhiều siêu thị, có nhiều tòa nhà cao chọc trời, có nhiều cái apartment rất là đẹp, view nhìn ra biển. Nhưng mà sẽ có những cái khu phố nó vui, nó làm sao để miêu tả ra, sẽ có những cái khu phố khác, nhiều nhà hàng, nhiều cà phê, nhiều cái khu vui chơi giống như Bangkok, không có giống hoàn toàn là việc Bangkok. Người thân của mình, bạn bè của mình cũng rất là thắc mắc Panama có an toàn hay không, Panama có nguy hiểm hay không. Thì thật lòng mà mình trả lời có và không. Đối với mình thì tất cả mọi thành phố trên thế giới này đều có những cái tiềm tàng về nguy hiểm và cũng an toàn. Mình không có nghĩ là nơi nào là sẽ 100% an toàn hết. Sẽ có những khu, khi mà thậm chí ở Việt Nam sẽ có những khu ở đâu đó, ví dụ như Sài Gòn, bạn sẽ được mọi người cảnh báo là không nên đi vào cái khu đó là buổi tối một mình hay sao đó, thì sẽ sợ bị cướp giật hay móc túi, thì đó được coi là không an toàn, đúng không? Thì ở Panama cũng như vậy, sẽ có những cái khu an toàn, bạn có thể đi ngoài đường không có sợ vấn đề gì hết, ngay cái khu trung tâm chẳng hạn. Nhưng mà sẽ có những cái khu hơi nguy hiểm, vì người ta khuyến cáo là bạn không nên đi một mình. Đương nhiên là khi mà các bạn ở Mexico hoặc là ở đây hoặc là ở Panama thì các bạn sẽ có thể nghe được cái tin tức là bạo lực về súng hay sao đó. Nhưng mà cái phần trăm ở bạn gặp nguy hiểm ở Panama về súng thì rất là thấp. Bạn chỉ có thể lo lắng hoặc là sợ là mình bị bắn nếu như bạn thuộc bang phái nào đó, bạn kinh doanh buôn lậu thuốc viện, ma túy, thì bạn có thể là nên lo lắng cho bản thân về việc gặp nguy hiểm các bang phái. Còn nếu như bạn chỉ là một người bình thường, just live your life and be happy. Nếu như các bạn ở Mỹ thì chắc chắn các bạn đã nghe về việc xả súng ở trường học, xả súng ở bệnh viện, xả súng ở siêu thị. Còn ở Panama thì hầu như là không có. Nếu như mà có nghe thì chỉ có nghe là các băng đảng người ta thanh toán nhau hay sao đó thôi, hoặc là sẽ có những cái khu vực mà bạn không nên đến. Còn đó, những cái khu vực mà có băng đảng á, thì bạn không nên đừng đặt chân đến, thì các bạn sẽ ok. Còn ở Việt Nam
cái tỷ lệ mà bạn gặp xả súng hay là một người dùng súng hăm dọa bạn thì đương nhiên là không có. Nhưng khi mà bạn bước chân ra đường và trèo lên xe máy mà đi tham gia giao thông thì Việt Nam là một trong những nước có cái tỷ lệ tai nạn giao thông rất là cao. Thì mình nghĩ là ở Panama, nếu như mà so sánh ở Panama, cái phần trăm mà bạn gặp một người sử dụng súng để hăm dọa bạn hay sao đó thì nó thấp hơn rất nhiều so với cái phần trăm mà bạn đi xe máy ra đường gặp tai nạn. Ok, thì đây là một cái trang web so sánh tỷ lệ tội phạm, crime comparison, giữa hai thành phố Hồ Chí Minh và Panama. Đây là cái tỷ lệ tội phạm. Hồ Chí Minh 54.25 và Panama là 50.80, nhưng mà đều là ở mức độ là moderate, vừa phải. Tỷ lệ tội phạm gia tăng trong vòng 3 năm, crime increases in the past 3 years. Hồ Chí Minh 63.91, cao, còn Panama thì 73.48, cũng cao. Thì mình nghĩ là tại vì do Covid cho nên cái vấn đề mà về phạm tội hay là bạo động thì nó đương nhiên là sẽ phức tạp hơn. Nỗi lo lắng về nếu như mà có bị trộm đột nhập vào trong nhà thì Hồ Chí Minh là 59.21 và Panama là 43.12, nhưng mà cũng ở mức độ vừa phải thôi, moderate. Lo lắng nếu như bị lừa hoặc là bị trộm cắp thì ở đây Hồ Chí Minh là 62, còn Panama là 47. Cũng Hồ Chí Minh thì có hơi nhỉnh hơn chút xíu về cái bị lừa hoặc trộm cắp. Lo lắng nếu như mà bị trộm xe, Hồ Chí Minh 51 và Panama thì khá là thấp, 38. Lo lắng nếu như mà cái đồ ở trong xe bị trộm á, ở đây thì Hồ Chí Minh 56, còn Panama 54, cũng tương đối giống nhau, moderate, vừa phải thôi. Cái nỗi lo lắng nếu như mà bị tấn công, worry attacked, Hồ Chí Minh 45, còn Panama thì cũng rất thấp, 39 thôi. Lo lắng nếu như mà bị sỉ nhục, worries being insulted, ở đây thì giống như là bị chửi á. Ở đây Hồ Chí Minh 42, còn Panama 39. Worries being subject to a physical attack because of your skin color, ethnic origin, and gender or religion. Cái nỗi lo mà bị tấn công nếu như vì màu da, sắc tộc hay là gì đó, nói chung là kiểu như là racist, thì Hồ Chí Minh khá là thấp, 24%, và Panama cũng rất thấp, 19.57. Vấn đề về sử dụng ma túy hoặc là buôn bán ma túy thì ở đây Hồ Chí Minh 54, còn Panama là 41, cũng moderate, vừa phải, không có cao, không có thấp. Vấn đề về tội phạm và bị cướp thì Hồ Chí Minh là 61 và Panama là 48. Cái vấn đề mà tội phạm dùng vũ trang để mà cướp á, thì Hồ Chí Minh là 48, còn Panama là 50. Vấn đề về tham nhũng và hối lộ thì cả hai nước đều rất cao, Hồ Chí Minh 81 và Panama là 77. Cái này là last update November 2021 and Panama October 2021. Còn đây là cái mà sự an toàn khi mà đi ra ngoài một mình vào ban ngày thì Hồ Chí Minh rất là cao, 64, và Panama cũng khá là cao, 73. Thì các bạn đi ra ngoài thì các bạn không có sợ gì hết vào ban ngày á. Còn vào ban đêm, về sự an toàn khi mà đi một mình vào ban đêm, Hồ Chí Minh thấp, 38, và Panama thì 46. Mình và gia đình mình đã chuyển đến Panama được hơn 1 tháng rồi, và mình cảm thấy Nam Mỹ là một cái gì đó rất là thú vị, và có lẽ có rất nhiều người ở Việt Nam chưa có cơ hội để trải nghiệm hoặc là tiếp cận với văn hóa Mỹ Latin. Cho nên kể từ khi chuyển đến đây, mình rất yêu Panama, mình rất thích Panama, và đó là lý do mình muốn chia sẻ nhiều hơn về cuộc sống ở Nam Mỹ của một người châu Á.